Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chứng kiến man quỷ tự bạo để đồng quy vô tận với đối thủ, ánh mắt Hứa Thanh bắt đầu tỏa ra sát khí. Dù tiếp xúc chưa lâu, nhưng người anh em này luôn mang lại cho hắn cảm giác ấm áp như người nhà vậy. Lúc này đây, bầu trời chiều tà rực lên một màu đỏ quạch như màu huyết sắc. Trong cánh rừng rậm âm u, bóng tối đang dần nuốt chửng những tia sáng cuối cùng, mang theo cái lạnh lẽo thấu xương tràn ngập tám phương. Tại trung tâm chiến trường, tiểu đội huyết ảnh đang vây công Lôi đội, kẻ địch gồm 5 người, 3 tên tay sai ngưng khí tầng 3 tản ra phong tỏa đường thoát, còn 2 chủ lực đang điên cuồng tấn công. Một là gã lão hỏa cầm đầu, kẻ còn lại là Hỏa Nha, một trung niên mù một mắt, lưng gù dị dạng, vừa đột phá ngưng khí tầng 5. Trong không gian dị chất ấy, tiếng cười âm hiểm của tên đội trưởng huyết ảnh vang lên. Hôm nay, tiểu đội Lôi Đình nhất định phải bị xóa tên. Lôi đội, người tự kết đi. Bằng không, người sẽ giống như man quỷ kia, liều mạng đến lúc dị hóa, nhắm mắt không toàn thây. Khi ngươi ngã xuống, ta sẽ chăm sóc ả Loan Nha và biến đứa nhỏ kia thành vật tế. Nghe vậy, gã Hỏa Nha tiếp lời, đầy sát khí. Đúng vậy, Lôi đội, người cứ yên tâm mà đi sớm một chút. Giữa lúc Lôi đội đang bị đẩy vào tử lộ, Hứa Thanh ẩn mình sau tán cây đã lặng lẽ quan sát toàn cục. Ngay khi sát khí đạt đến đỉnh điểm, hắn bộc phát. Sức mạnh Hải Sơn Quyết tầng 3 phối hợp với tốc độ kinh hồn, Hứa Thanh hóa thành một đạo tàn ảnh lao thẳng vào vòng vây. Kẻ thứ nhất chưa kịp phản ứng đã bị một tia sáng lạnh bén ngót xuyên qua điểm yếu, gục ngã ngay tức khắc. Kẻ thứ hai vừa định lùi lại thì một cú đấm như búa tạ giáng thẳng vào ngực, khiến gã mất hoàn toàn khả năng kháng cự. Kẻ thứ ba lọt vào tầm ngắm, Hứa Thanh vung tay ném ra chủy thủ, vệt sáng lóe lên, kết liễu đối thủ trong chớp mắt. Hứa Thanh khom lưng dưới ánh chiều tà, ánh mắt như sói lạnh lùng nhìn chằm chằm tên cầm đầu. Thấy vậy, Lôi đội gầm khản giọng hét lên. Tiểu hài tử, đi mau! Ở bên cạnh, đội trưởng huyết ảnh gầm lên. Xử hắn đi! Dứt lời, Hỏa Nha lao tới. Linh năng tầng 5 bộc phát, tạo thành một tầng bích chướng vô hình. Đối diện đối thủ chênh lệch cảnh giới khá cao với mình, Hứa Thanh không chút sợ hãi tung quyền, tiếng nổ vang dội, bích chướng dạn nứt nhưng không vỡ, lực phản chấn khiến cổ tay hắn chật khớp kêu răng rắc. Không một tiếng rên rỉ, Hứa Thanh thản nhiên bẻ lại khớp xương, tiếp tục tung quyền thứ hai phá tan bích chướng. Chứng kiến một màn này, Hỏa Nha kinh ngạc, liên tiếp niệm chú gọi ra 3 quả hỏa cầu nóng rực truy kích. Hứa Thanh dùng thi thể kẻ địch làm vật chắn, nhưng vẫn bị hỏa diệm bao phủ, da thịt hắn đỏ rực, mụn nước nổi dày đặc, lục phủ ngũ tạng như bị thiêu đốt. Thấy thế, Hỏa Nha cười tàn nhẫn quát, con sói con này, thêm 2 hỏa cầu nữa thôi, người sẽ thành thây khô. Dứt lời, Hỏa Nha thi triển bí thuật, phun ra một ngụm tinh huyết đen kịt, kết thành một huyết cầu khổng lồ, lao thẳng về phía Hứa Thanh. Đây chính là đòn chí mạng của gã. Trong sát na, Hứa Thanh nắm lấy tấm thuẫn vỡ của man quỷ dưới đất, dùng nó che chắn toàn thân, lao như tên bắn xuyên qua làn xương độc. Ngay khi áp sát, hắn tung quyền phá nát bích chướng cuối cùng. Trong khoảnh khắc Hỏa Nha lảo đảo, tay phải Hứa Thanh vốn đã giấu sẵn đầu rắn kịch độc và vẩy quỷ điện hạt đâm thẳng vào vết thương cũ trên ngực gã. Máu độc ăn mòn làn da, lan nhanh vào tim mạch. Hỏa Nha rú lên đau đớn, sinh cơ trôi qua nhanh chóng. Gã tuyệt vọng nhìn về phía đồng bọn thất thanh hô lên: "Đội trưởng, cứu ta!" Nhưng dị chất trong người gã đã bùng phát không thể áp chế. Một tiếng nổ chấn động, Hỏa Nha hóa thành một đạo huyết sắc tứ tán khắp nơi. Cách đó không xa, thấy Hỏa Nha thua thảm bại, đội trưởng huyết ảnh kinh hãi quay đầu bỏ chạy. Đúng lúc này, bầu trời chuyển sang màu đỏ quỷ dị, một tiếng ca nữ tử âm u vang vọng rừng già. Giữa làn sương đỏ, một đôi giày nữ màu đỏ cũ nát bước đi thong dong trên mặt bùn. Tên đội trưởng huyết ảnh đang chạy bỗng khựng lại, thất khiếu phun ra bạch khí, toàn thân héo rũ, rồi hóa thành tro bụi ngay tức khắc. Đôi giày đỏ tiến gần đến Lôi đội, ông nhìn vào khoảng không phía trên đôi giày, nước mắt chảy dài. Đào Hồng, là ngươi sao? Thực thể không nhìn thấy dường như ngồi xuống trước mắt ông, để Lôi đội chạm vào hư vô, rồi lặng lẽ lướt đi, biến mất cùng làn sương huyết sắc. Hứa Thanh chôn cất vũ khí của man quỷ, rồi cõng Lôi đội đang hôn mê rời rừng. Sương mù dày đặc bao phủ khiến mọi người mất phương hướng, nhưng cái bóng dưới chân Hứa Thanh bỗng nảy sinh dị động, thôn phệ sương mù giúp hắn nhìn thấu bóng tối. Trên đường đi, hắn thu phí bạch đan của những kẻ lạc đường để đổi lấy sự dẫn dắt. Một tên gian trá định ăn quỵt đã bị hắn dập tắt nến, bỏ mặc trong sự tuyệt vọng của sương mù. Khi tia nắng ban mai đầu tiên xé tan đêm tối, Hứa Thanh đã đưa Lôi đội thoát khỏi cấm khu. Tại biên giới, hắn gặp lại Thập Tự và Loan Nha. Đối mặt với sự lo lắng của họ, Hứa Thanh chỉ nói một câu bình thản nhưng lạnh thấu xương: man quỷ tử trận, tiểu đội huyết ảnh toàn diệt. Đến đây tôi cũng hết tập 4 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.